Sau khi Umemiya từ chối lời đề nghị làm trùm cho bọn CC Torrent thì Tomiyama cũng chỉ biết mỉm một nụ cười thật tươi để lấy tự tin trong lúc này. Đột nhiên thì Khứa Umemiya làm bộ mặt hề ngang hỏi quanh đây xem có quán ăn nào bán đồ ăn mang về khung dị ní. Bởi vì nhân sự trở lại lần này và được cái quái solo cháy cả mắt nên Umemiya quyết định rủ mọi người ở lại mở một cái party nho nhỏ ngoài trời luôn cho nóng. Sau đó Khứa Umemiya cũng khởi đầu kêu mọi người nâng ly lên ăn mừng đê nào. Thấy vậy thì Sakura cũng tỏ ra vẻ mặt đếch ưa vì cái thể loại nào đây trong cái tình huống như thế này mà vẫn thể ăn ngon lành cùng đối thủ được hả ba. Nhưng mấy món ăn như này đối với Umemiya là món độc lạ bình dương. Vì chỉ có khu phố của quán bar mới có menu đa dạng món như này thế nên anh ta ăn lấy ăn để mà làm cho Khứa Sakura cũng đếch hiểu sao bộ mi mắc ăn lắm hẻ. Còn Hiraji chỉ thấy cũng ngon hôi và Surishita thì gật đầu lia lịa. Thấy không khí háo hức quá nên Umemiya tính vắt miếng chanh vô cho vị nó chua một xíu thì Hiraji liền ngăn cản. Vì thằng ngô nỉ mi đừng có nghịch dại mà vắt chanh vô mà dính vào vết thương sẽ sót lắm đấy. Đối với Nirei thì chuyện này cũng đếch tin vào mắt mình được vì tình huống căng như thế nỉ còn ở bên địa bàn địch nữa mà họ vẫn có thể party được mới ác. Bởi vì Suo ăn kiêng nên những thứ thịt này thì cậu ta cũng chê luôn lập tức điều này làm cho Sakura với Nirei đếch hiểu nó làm gì mà kiêng dị ba. Khi Sakura quay qua thì cũng đếch hiểu luôn hai thằng Khứa Tomiyama và Umemiya thế éo nào. Hai đứa nó mới tẩm quất cho nhau xong mà bây giờ lại ngồi với nhau như đôi bạn thân từ thuở lâu đời còn cười nói vui vẻ được mới hay chứ. Nghĩ lại đến trận đánh lúc nãy của cả hai thì Sakura cũng chẳng thấy nó là đánh đấm với nhau cú nào mà cứ như chịu đấm ăn xôi rồi phản đòn tình cảm. Mà làm sao thì anh ta có thể làm được như vậy chứ nếu là mình thì tuyệt đối không thể chơi cái trò tình cảm một đó được. Quay trở lại thì Umemiya cũng để ý qua phía Togame mà hỏi tại sao ông khung ăn dị nó ngon lắm ó. Nghe xong thì Togame lập tức quỳ gối xuống để xin lỗi tất cả mọi người. Bởi vì chuyện lần này nguyên nhân hoàn toàn do mình mà ra thế nên anh ta quyết định chấp nhận tất cả hình phạt. Kể cả cái chuyện CC Torrent trở lên tồi tệ lẫn cả vụ gây hấn hôm qua và hôm nay tất cả mọi thứ thế nên tôi thật sự muốn xin lỗi mọi người. Nghe xong thì Tomiyama cũng nói rằng chuyện đó mình cũng có lỗi trong đó nữa thế nên cậu ta quyết định quỳ xuống xin lỗi như cách của Togame đã làm. Thấy thế thì Umemiya liền quay qua hỏi ý kiến của Sakura nên phải làm sao với hai người này mọi thứ do em quyết định á. Nghe xong thì Sakura cũng há hốc mồm vì tại sao nó lại là mình vậy. Vừa dứt lời thì Togame đã tiến tới áp sát hỏi cậu ta với hình phạt như thế nào tôi cũng sẽ chấp nhận vì nó đáng đối với một kẻ như tôi mà. Thế nên tôi bất chấp tất cả để đón chọn hình phạt. Điều này làm cho Sakura cũng trở nên căng thẳng mà nhớ tới lúc anh ta bắt nạt người khác rồi trận chiến vừa rồi với cậu. Thế nên Sakura cũng đưa ra quyết định luôn mà chỉ thẳng tay về phía trước nói rằng ông chắc chắn phải trở thành một kẻ mạnh mẽ đấy để có thể đối đầu với tôi lại một lần nữa. Tuyệt đối đừng làm mấy cái trò con bò như hôm nay nữa bởi vì trông nó thảm hại lắm đấy hiểu chưa. Nghe xong thì Togame cũng cúi đầu mà xin hứa với cậu ta luôn. Sau đó thì Umemiya cũng quyết định luôn là bây giờ cả hai bên như vậy là êm rồi. Kết thúc như này là đẹp ùi nào mọi người mau ăn thoai. Thấy thế thì Tomiyama cũng ngạc nhiên mà chỉ để ý tới Umemiya và cậu ta cũng muốn biết thêm là tại sao anh ta lại quyết định trở thành thủ lĩnh vậy mà việc đó có gì vui không. Nghe xong thì Umemiya cũng say no bởi vì mấy đó mình chả để ý và thứ tôi thích chính là việc ăn uống mà thoai. Điều này làm cho mấy khứa kia cũng đứng hình bất động. Còn Tomiyama cảm thấy lý tưởng đây rồi bởi vì bản thân mình cũng thích ăn uống lắm. Thích mấy cái món cà ri đó còn Umemiya-chan thì sao? Tiện đây thì Umemiya cũng nói luôn là mình thì thích Omuris và đặc biệt muốn việc ăn uống vui vẻ là tôi thích cùng với mọi người tụ tập party lại với nhau như vậy vui hơn. Nhớ lại thì anh ta cũng muốn được cùng nhau chuyện trò với mọi người. Cùng nhau cười lớn dù có chuyện tồi tệ cỡ nào xảy ra thì cũng chẳng còn là vấn đề gì nữa. Đó cũng chính là khoảng thời gian vui vẻ nhất với tôi. Bởi vậy nên tôi luôn cảm thấy rất vui và cả chuyện này không hề liên quan đến cái việc làm thủ lĩnh hay không đâu. Nghe xong thì Tomiyama cũng ngộ ra chân lý cuộc sống của Ume-chan. Nếu chính xác là như vậy thì tôi cũng đã nhớ ra có khoảng thời gian mình đã rất vui như thế. Mình từng rất vui vẻ trước khi bước vào làm thủ lĩnh cho mọi người, kể cả tất cả mọi người cũng thế. Nhưng mà đến một ngày thì tôi lại nhận ra là mình đã không còn những niềm vui đấy. Tôi cứ mãi nghĩ trở thành thủ lĩnh thì sẽ vui vẻ hơn rất nhiều nhưng mà tại sao thì tôi lại không nhận ra những thứ đó chứ? Nghe xong thì Umemiya cũng giải thích luôn về cái chuyện đó về sự lấp lánh của khí oxy mà ta đã cảm tạ. Bởi vì loài người cũng hít thở với nhau suốt chung một bầu không khí mà có ai cảm tạ khí oxy bao giờ đâu. Chẳng phải điều mà cậu gọi là niềm vui đã luôn luôn ở bên cạnh cậu đó giờ sao? Nghe xong thì Tomiyama với Togame cũng khờ luôn mà không biết cái đếch gì xảy ra dị ba, đây là đâu lời giải thích đó là sao? Sau đó thì Umemiya cũng nói tiếp bản thân mình cảm thấy mừng rỡ hơn vì cậu đã nhận ra trước khi mọi thứ đã không thể cứu vãn được nổi. Thế nên bây giờ thì tốt quá rồi. Nghe xong thì Tomiyama cũng còn luôn một thắc mắc nữa là nếu Umemiya-chan đã biết như vậy thì tại sao ông lại vẫn trở thành thủ lĩnh vậy? Thấy thế thì Umemiya cũng đáp rằng bởi vì như vậy thì tôi sẽ luôn có thể được ăn cùng mọi người một cách vui vẻ với nhau. Nếu tất cả mọi người hạnh phúc với nhau và cười tươi thì tôi sẽ có thể ăn một cách vui vẻ như này. Tôi đã nghĩ phải làm thế nào để đạt được điều đó và rồi mọi thứ đã được như vậy. Vì ai cũng phải bắt đầu từ đâu đó vậy thì hãy trở thành thủ lĩnh của Fujin đi.
Đó cũng chính là điều mà tôi đã khởi nghiệp thành công chỉ vậy thôi. Và tôi cũng không hướng đến vị trí thủ lĩnh mà là trở thành thủ lĩnh vì có điều mà tôi muốn đạt được nó. Có lẽ vẫn còn cách khác để tôi đạt được những điều đó nhưng nếu mà tôi không đi theo cách đó thì có lẽ chúng ta sẽ mãi chẳng thể ngồi ăn cùng nhau như thế này nhỉ. Nghe xong thì Tomiyama chỉ cảm thấy Umemiya ngầu thực sự đó. Anh xứng đáng là nhân vật truyền cảm hứng é. Bởi vì ông luôn hiểu bản thân mình nhất để trở thành một thủ lĩnh thực thụ. Nghe xong Umemiya liền phản bác luôn là bản thân mình không muốn trở thành thủ lĩnh. Mà họ đã khiến tôi trở thành một thủ lĩnh thế nên tôi sẽ chẳng thể trở thành thủ lĩnh nếu chỉ một mình. Nghe xong thì Sakura cũng đứng hình luôn. Rồi Umemiya cũng nói tiếp rằng tôi trở thành thủ lĩnh vì họ đã chọn tôi. Bởi vì họ bị thu hút bởi điều tôi làm và muốn giúp tôi đạt được nó. Vậy nên khi trở thành thủ lĩnh của họ tôi đã nghĩ điều mà tôi mong muốn làm đã không còn là điều ước của riêng tôi nữa rồi. Vậy nên là để điều ước đó được trở thành sự thật thì dù có trải qua khó khăn hay đắng cay ngọt bùi thế nào và dù có gặp trở ngại cỡ nào thì tôi sẽ tuyệt đối không chịu thua mồ. Nghe xong thì Sakura cũng đứng hình mà nhìn về hướng Umemiya, còn Tomiyama lúc này đang cảm thấy Umemiya-chan đúng thật là người thủ lĩnh giỏi, mặc dù đang gánh vác nhiều thứ ấy nhỉ. Nhưng mà cú đấm lúc nãy và những lời nói lúc đó của anh ta thì vẫn luôn tự tin khi nói ra mọi thứ. Thấy Tomiyama đứng hình thì Togame cũng kêu cậu ta đang có chuyện gì sao. Đột nhiên thì Tomiyama té ngửa ra đằng sau mà nằm xuống. Cậu ta đưa nắm đấm mình lên trời và nói nắm đấm của tôi đúng là nhẹ hều thật. Bởi vậy nên tôi mới không thể chiến thắng được Hakaka. Sau khi buổi nhậu của cả hai băng đảng kết thúc thì Umemiya cũng nói lời chào tạm biệt. Và rủ nhóm của Tomiyama lần tới hãy đến đây chơi bởi vì ở đây có rất nhiều đồ ăn ngon. Nhưng chỗ tôi cũng có rất nhiều món ngon đấy chứ. Vừa nói xong thì nhân tiện đây thì Umemiya cũng móc cái túi lấy ra cái bánh đậu đỏ của quán Saboten mà mua lâu rồi nên quên mất lấy ra ăn luôn. Rồi Umemiya cũng đưa luôn cho Tomiyama chiếc bánh để cậu ta thưởng thức thử. Bởi vì cũng hơi lạnh nhưng mà ăn cũng hơi bánh cuốn thế nên lần tới tôi hâm nóng cho thì chắc hẳn nó sẽ ngon hơn. Sau đó thì nhóm của Umemiya cũng rời đi mà khứa Sakura quay lại nhìn thấy Togame cũng đỏ mặt rồi phẩy cái tay tạm biệt. Lúc này chỉ còn Tomiyama và Togame thì nhân tiện đây Tomiyama cũng nói rằng những chuyện mình đã làm là điều không thể tha thứ được. Bởi vậy nên tớ không biết mình nên làm gì bây giờ và mình cũng chẳng biết có thể làm gì đây, dù vậy thì tớ cũng cần mọi người luôn sát cánh ở bên. Nghe vậy thì Togame cũng cầm luôn cái bánh lên rồi bóc ra rồi cậu ta cho rằng những điều mình làm là không thể vãn hồi. Dù muốn tạ tội cho hành động của mình nhưng tớ cũng không biết phải làm gì sau khi đã tạ lỗi nữa. Bởi vậy nên tớ đã nghĩ mình phải đối mặt với chúng và lần này ta hãy cùng nhau tìm ra câu trả lời nhé. Vừa dứt lời thì Togame bẻ nửa cái bánh đưa cho Tomiyama. Rồi cả hai ăn cùng với nhau mà Tomiyama cảm thấy cái bánh này mặc dù nó đã lạnh và thành ra thế này nhưng mà vẫn là một chiếc bánh Anpan ngon nhỉ. Cái bánh này ngon thật đó, nếu hâm nóng nó thì nó sẽ ngon như thế nào hả? Đột nhiên thì bầu trời cũng đổ cơn mưa thì sau cơn mưa mặt trời cũng ló dạng thế nên cả hai quyết định trở về nhà. Ở phía bên kia thì nhóm của Umemiya cũng đã quay trở về và thằng nhóc Sasaki cũng đã đợi cả nhóm ở đây suốt từ lúc đi. Bởi vì Sasaki cũng sợ mọi người sẽ xảy ra chuyện và lỗi đó cũng do mình gây ra nên cảm thấy có lỗi. Nhưng Umemiya lại xoa đầu thằng nhỏ và nói rằng mọi chuyện hãy giao cho các anh lo thế nên em đếch có gì phải lo sợ vì nước mắt có thể rơi nao chất Mili Alonze. Bây giờ thì Sasaki cũng thấy mọi chuyện đã ổn thỏa rồi thế nên cậu ta khóc mà không kiềm được nước mắt. Thực sự là cảm ơn mọi người rất nhiều. Sau đó thì cả nhóm cũng ập vào quán của Tachibana để tạo bất ngờ. Rồi Umemiya cũng ra tín hiệu chào mừng cho con nhỏ bước đến ôm mình thì con nhỏ nì lại đếch làm thế và nó bước qua đời Umemiya. Sau đó Tachibana cũng cảm thấy thằng khứa Suo nì trước và sau khi đấm nhau vẫn thấy bình thường mà khum sơ xác chỗ mô hỉ. Thấy thế Suo cũng nói rằng mình là kiểu dân chơi không đổ mồ hôi. Rồi con nhỏ nhìn qua Sakura cũng thấy cậu bị bầm dập hết trơn rồi nhưng mà trước hết thì chào mừng cậu đã trở về. Nghe xong thì Sakura cũng im lặng mà nhớ tới những lời nói của Umemiya lúc đó. Thấy khứa Sakura cũng im nên khứa Nirei cũng nhắc nhẹ luôn là mi ổn khum dị bị đấm nhiều quá nên khum nói được lên một lời nào hẻ từ lúc trên đường về tới giờ. Nghe xong thì Sakura cũng nắm lấy tay cửa rồi muốn ra về luôn thì ngay lập tức Umemiya khéo cậu ta lại và hỏi cậu có xeo khum đợi đã làm đếch gì phải vội chứ thằng cu. Rồi anh ta cũng nhấc bổng Sakura lên và kêu rằng cả nhóm hôm nay là một ngày đáng nhớ thế nên chúng ta phải ăn mừng chứ nhỉ. Thế nên Tachibana làm cho anh một tách cà phê đặc biệt nhé. Rồi Umemiya ném Sakura một cú suýt được một vé đi chầu ông bà luôn. Điều này làm cho Sakura cũng đếch hiểu ăn mừng cái quần què ý ném tao một cú bay như chim làm đau vãi ỏ. Thấy thế Umemiya cũng nói rằng bởi vì Saklira đã có một cuộc đối thoại trong trận chiến thế nên hôm nay sẽ là một ngày đáng nhớ mà. Nghe xong thì Sakura cũng đếch hiểu nổi ông này luôn, đang nói cái quái gì dị ba. Đừng có tùy tiện mà ăn mừng chớ, bộ ông mắc ăn mừng lắm hả ai mượn dị ba. Mới ăn xong luôn đó ba. Thấy thế thì Umemiya cũng nói luôn là có chuyện này muốn nói với Sakura. Thế nên nhóc cảm thấy thế nào với cái việc mà nói chuyện với Togame ấy. Nghe xong thì Sakura cũng trả lời là bản thân mình đã không thể nghe thấy được giọng của khứa đó thông qua nắm đấm. Điều này làm cho Umemiya cười lớn lên vì đếch hiểu sao khứa nì nó hiểu theo cách nào ấy, nắm đấm thì sao mà nói chuyện được ba nó bị bịp gòi kìa.
Còn Suo thì cũng không ngờ thằng khứa Sakura nì theo cái kiểu chủ nghĩa lãng mạn đây ỏi chớ đâu. Lúc này thì Sakura cũng cảm thấy quê vãi ỏ rùi đấy, có cái đếch gì đâu mà buồn cười. Thấy vậy Umemiya cũng xin lỗi luôn vì đã không giải thích rõ ràng, nhưng mà đúng là em đã thắng thật đấy, và ý anh ở đây không phải năng lực siêu linh mô. Bởi vì anh cũng có nghe được đếch lời nói nào từ nắm đấm. Bởi vì khi anh nói về ngôn từ của nắm đấm thì đó không hẳn là những lời nói thông thường mô, mà đó là thứ để ta truyền đạt và nhận lại một cuộc đối thoại. Với cả nắm đấm vốn là thứ con người sử dụng để truyền đạt lại cảm xúc trước cả khi ngôn từ ra đời mà. Vậy nên anh đoán nó sẽ truyền đạt cảm xúc đơn thuần hơn những thứ gì hết. Ví dụ như đề keo mặc thì chất mà đấm là ngất thông qua xu hướng tăng dần đều của độ chất trên bộ quần áo và truyền tải thông qua nắm đấm của võ sư. Độ mặc càng chất thì tỷ lệ đấm ngất càng cao. Nghe xong thì Sakura cũng đếch hiểu nổi cảm xúc đơn thuần là sao, cái thứ ngôn ngữ là gì, ví dụ là gì. Thấy thế Umemiya cũng giải thích là kiểu yêu quý hay căm ghét thì Sakura bắn luôn nước đang ngậm trong mồm vào mặt Umemiya. Điều này làm cho khứa Sujishita cảm thấy cay cú mà đứng lên xét luôn cái kèo solo. Thấy thế thì Tachibana cũng lấy cái khăn đưa cho Umemiya. Còn Sakura vẫn đếch hiểu được đó là cái gì cơ. Thấy thế thì Umemiya cũng nói luôn là nhóc đã quý Togame hơn sau khi nói chuyện với cậu ta phải không? Bởi vậy nên cái lúc mà cậu ta bị Tomiyama đá bay thì nhóc mới có cái phản ứng như vậy đó. Chẳng phải đó là minh chứng cuộc đối thoại của nhóc đã thành công rồi sao? Nghe xong thì Sakura cũng đỏ mặt mà nói rằng cái việc đó thì nó cũng gọi là thành công một xíu, nhưng mà sao ta lại ăn mừng vì nó vậy? Thấy thế thì Umemiya cũng nói luôn là chuyện đó làm cho anh rất vui, thế nên anh thích thì anh ăn mừng thôi được hem. Nghe xong thì Sakura cũng đứng hình luôn, và Umemiya cũng nhớ đến cái chuyện cũ về việc khi nghe kể về việc có một kẻ ở bên ngoài đến khu phố này. Một kẻ có hứng thú với nơi này thì anh đã tò mò xem kẻ đó là người như thế nào nhỉ. Sau khi nhìn dáng vẻ của nhóc hôm qua và hôm nay thì anh đã tin rằng nhóc là một người tốt đấy. Anh đã rất vui mừng vì một người như vậy đã đến khu phố này. Nghe xong thì Hiraji cũng chắc rằng bây giờ cứ gọi là tiệc chào mừng thì từ đầu có phải ai cũng hiểu hơn khung ba. Dễ hiểu hơn cái vụ kỷ niệm đối thoại gì đó đấy. Nghe xong thì Umemiya cũng thấy nó đúng thật. Còn Sakura thì lại tỏ ra bực tức vì mấy cái người này sao cứ chấp nhận bản thân mình một cách dễ dàng như vậy từ người dân của cả khu phố này lẫn mấy tên của Fuji nữa. Tôi đến đây là để tranh vị trí thủ lĩnh đấy, tức là tôi đến đây để đánh bại ông đấy. Nhưng tôi không thể làm điều đó đâu nhỉ, ngay từ đầu người như tôi đã không thể được người khác công nhận rồi. Vậy nên tôi đã quyết định trở lên mạnh mẽ một cách độc lập hơn, tôi muốn trở thành thủ lĩnh và đến tận đây vì muốn bản thân được công nhận. Nhưng nếu muốn trở thành thủ lĩnh thì tôi cần có những người khác bên cạnh và không đời nào người như tôi được người khác chấp nhận đâu. Vì thế tôi sẽ chẳng thể trở thành thủ lĩnh được. Đột nhiên thì Nirei đứng dậy hét toáng lên kêu Sakura hãy khoan đã. Chẳng phải hôm qua cậu đã nói với tớ rằng tớ không hề thảm hại chút nào sao? Chẳng phải đó cũng là minh chứng rõ ràng rằng cậu đã nhìn nhận tớ sao? Tớ đã cực kỳ hạnh phúc luôn đấy. Nghe tới đây thì Sakura cũng đỏ mặt. Mà trong lúc tình cảm như này thì khứa Nirei lại vấp đĩa mà cũng không biết phải nói thế nào thêm nữa. Và Suo cũng nói rằng thui dẹp miệng đi, nói dị đủ rồi, cậu ta cũng đã hiểu hết rồi, không cần nói thêm mô. Thấy thế thì Umemiya cũng nhắc Sakura về điều kiện để chúng ta nói chuyện qua nắm đấm của mình chứ. Đó chính là mong muốn được thấu hiểu đối phương đấy, và nhóc chắc chắn sẽ làm được thôi bởi vì nhóc đã nói chuyện với Togame mà. Lúc này thì Sakura cũng cảm thấy được cái cảm giác lúc biết về con người của Togame. Rồi Umemiya nói tiếp rằng cái việc hiểu và chấp nhận cảm giác của ai đó không hề dễ dàng nhỉ, nhưng mà để có thể chấp nhận ai đó thì nhóc phải chấp nhận việc đối mặt với người đó. Nhóc đã làm được đấy thôi, bởi nhóc muốn hiểu cậu ta. Nếu nhóc có thể làm điều đó thì nhóc có thể trở thành bất cứ ai, kể cả là việc trở thành một thủ lĩnh nhỉ. Điều này làm cho Sakura ngạc nhiên đến nỗi cậu đứng dậy hét lớn rằng tôi mà trở thành thủ lĩnh có nghĩa là ông sẽ thua tôi đấy ông già. Nhưng mà Umemiya lại cười lên mà thấy nói trước bước khung qua mô đến đó hãng hay nhé thằng cu. Đột nhiên Sujishita cũng đứng lên với vẻ mặt tức giận mà nhấc cái ghế nên tao sẽ cho mi đăng xuất luôn. Tao nhìn cái mặt mày là hơi nhịn từ nãy đến giờ rồi đó thằng võ sư đạt lỏ á. Thấy thế thì Sakura cũng khiêu khích luôn, mày muốn chiến thì nhào vôi đây thằng cu. Còn Tachibana chỉ thấy mấy con báo quán này nữa làm cái trò đếch gì thế, mấy võ sư lỏ muốn chiến thì biến ra khỏi quán mà làm nhé.